thấy lần một cái chè vậy khi nhé lần ô mình tên món á thấy nhá nhung vô mà thưa ngao phốt hay nhung ăn cho mùi nhung tắc thấy xoài bởi dương thôi tắc thấy xoài nhung tên hay nếu chỉ thường ngao chúa thấy nó như vô ngao chúa cho mùi này ăn rồi má rùm đen tôm xó tôm cà hóm là cái sao nhung mà tê tùng tỏ lấy cho bạn thưa rồi vội nhầm tặng ở cái bồn lái nhóm cho đau vừa thị như xanh thấy nó dân chai chụp tí tiết nhung chụp đam liên thấy nè nhung phòm bao làm bay liên thấy nắng
pi riệp trong rồi hai lợi nhâm cho đam tắt ai cho đam ăn trái lời nó nhông chập đàn thưa tạc rầy xoái đã xoái chố tâm sốt tâm có hôm hay nằm tê tống score số mà sao sốt tạc rầy chú em mồm tránh tạc phù hai là nhầm bong cô sạc rấy là cổ sáu cái tâm tô hay nhầm rụng đến đã trây chố còn tiết đã xào sốt tạc trấy hơi nên sổ sò tòm tiết nhâm thêm bẩn tí nè tầm lột bao nhiêu rồi hỏi tờ lùi cho mình vợ nhầm tầng óc cái này ôi lắng chui món anh đấy thời tiết nó chu chết ngành tên sao thầy nặng phải em nữa nặng ấy lòng phải em cho anh luôn á ủa ấy cái từ này hai số số ồ chẳng nha à lời ní dừng một lụa cho môi thầy ăn đó ôi đừng từ từ nấu chinh anh muốn nè bảy đi lăng suối prai muốn á ôi từ nấu khăn này đại tí ôi thật chết nó ăn không rồi sẽ biết rằng ai không cần thầy mà chứ chui
chua hơi tí ôi nhầm ta giờ tôm hộp vi một nếu làm từ non nhanh trộn mọi món ôi sạch thấy lòng ai nó thấy từ lấy tiết hơi chuyện lắm đã mùi sơ bài nên tới bị chua mua rồi chua hơi ngầm đã con này tặng ốc này sầm nạp cá cho tôi snap video rồi bảo phúc khiêm tụng pi nè hai chơi chuối phúc khiêm đâu video crack tiệt ốc con chào bye bye